Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay, ngày 23 tháng 2. Sau đây là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình hôm nay. Và một ngày trước khi chính thức tròn 1 năm nổ ra xung đột giữa Nga và Ukraine, cuộc xung đột lớn nhất châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Tình hình thế giới tiếp tục nóng lên với hàng loạt cuộc gặp gỡ của các siêu cường hàng đầu. Trong diễn biến mới nhất, Mỹ, Nga tập hợp đồng minh, chính trường toàn cầu bùng cháy trước dịp 1 năm xung đột Ukraine. Quan chức hàng đầu Nga tuyên bố hậu duệ của Liên Xô sẽ không bao giờ để chế độ Tân Đức Quốc xã chiến thắng. Trong khi đó, Tòa án hình sự quốc tế khẳng định luật pháp quốc tế đứng về phía người dân Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin thông báo Nga sẽ triển khai tên lửa đạn đạo HIMARS lần đầu tiên trong năm nay. Bình luận về việc Nga đình chỉ tham gia hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân, cựu đại sứ Ấn Độ cảnh báo cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân đang sống dậy. Tình hình tại châu Á-Thái Bình Dương tiếp tục nổi sóng khi đảo Đài Loan khẳng định có thể chống chọi nếu xảy ra xung đột quân sự với đại lục. Philippines sẽ tiến hành tuần tra chung với Mỹ và Australia ở Biển Đông. Ngoại trưởng Trung Quốc nói ASEAN không nên bị buộc phải chọn phe. Các thông tin đáng chú ý khác có trong chương trình. Anh Quốc tìm kiếm người rung chuông cho lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam. Tín hữu Mexico dự thứ tư lễ cho bên ngoài ga tàu điện. Fendi khai mạc tuần lễ thời trang Milan, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 23 tháng 2. Thưa quý vị, trước ngày đánh dấu tròn 1 năm nổ ra xung đột Nga-Ukraine, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cật lực củng cố liên minh của mình. Nếu Mỹ tiếp tục cùng các đồng minh NATO lên án Moscow trong xung đột Ukraine, thì Trung Quốc bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác sâu rộng cùng Nga và cùng nhau chống chọi lại thế lực của bên thứ ba. Căng thẳng toàn cầu giữa các siêu cường tiếp tục bùng cháy lên vào hôm 22 tháng 2, khi ông Biden hứa rằng Mỹ sẽ bảo vệ từng tấc đất của NATO theo đúng nghĩa đen. Còn ông Putin cho biết nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ đến thăm Nga, đồng thời khẳng định rằng ranh giới trong quan hệ của cả hai đã được mở rộng. Cùng lúc đó, Washington bày tỏ mối quan ngại về việc Bắc Kinh có thể cung cấp vũ khí hỗ trợ cho Nga trong cuộc xung đột lớn nhất châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai này. Hôm 22 tháng 2, ông Putin đã chào đón nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc là ông Vương Nghị tại Điện Kremlin. Hãng thông tấn TASS dẫn lời ông Vương nói rằng Trung Quốc sẽ kiên quyết tuân thủ lập trường khách quan, vô tư và đóng vai trò mang tính xây dựng trong việc giải quyết khủng hoảng bằng chính trị. Bộ Ngoại giao Nga cho biết, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và ông Vương không thảo luận về kế hoạch hòa bình của Trung Quốc. Ông Vương cũng cho biết rằng mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nga không nhằm chống lại bất kỳ bên thứ ba nào và khẳng định cũng sẽ không chịu khuất phục trước áp lực từ bên thứ ba. Tại Warsaw, ông Biden đã gặp gỡ các nhà lãnh đạo của 9 quốc gia Đông Âu, những nước vốn đã từng là đồng minh của Moscow trong chiến tranh lạnh hoặc là một phần của Liên Xô cũ. Các quốc gia này hiện là một trong những bên ủng hộ mạnh mẽ nhất trong việc viện trợ quân sự cho Ukraine. Ông Biden nói, là sườn phía đông của NATO, các ngài hiện là tuyến đầu trong hệ thống phòng thủ tập thể của Liên minh chúng ta và cũng hiểu rõ hơn ai hết điều gì đang bị đe dọa trong cuộc xung đột này. Không chỉ Ukraine bị đe dọa, mà sự tự do của các nền dân chủ trên khắp châu Âu và trên toàn thế giới cũng bị đe dọa. Trong khi đó, tại cuộc họp hôm 22 tháng 2 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc gồm 193 thành viên để đánh dấu trong 1 năm xung đột Ukraine, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres đã lên án chiến dịch của Nga là vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, đồng thời chỉ trích các mối đe dọa liên quan đến việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Hãng thông tấn RIA Novosti mới đây dẫn lời phát biểu của Chủ tịch Ủy ban điều tra Liên bang Nga, ông Alexander Bashkirin, nhân ngày bảo vệ Tổ quốc của Nga, rằng hậu duệ của những người chiến thắng ở Nga sẽ không bao giờ cho phép chế độ Kiev chiếm thế thượng phong. Ông Bashkirin nói, các đồng chí thân mến, bẵng đi nhiều thập kỷ sau, chế độ Đức Quốc xã với sự hỗ trợ của phương Tây đang cố gắng hồi sinh ở Ukraine, nhưng chúng ta, hậu duệ của những người chiến thắng, sẽ không để họ chiếm ưu thế. Chủ tịch Ủy ban điều tra đã gửi lời thăm hỏi đến các cựu chiến binh trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại, tất cả những người đã từng đứng ra bảo vệ Tổ quốc và luật pháp. Ông Bashkirin nói thêm, kể từ thời điểm chiến dịch quân sự bắt đầu, các nhà điều tra, chuyên gia pháp y và chuyên gia của Ủy ban điều tra Nga đã ghi lại và điều tra các tội ác chống lại dân thường và quân nhân Nga. Theo ông, Ủy ban điều tra Liên bang Nga đã chịu tổn thất về binh lính trong chiến dịch quân sự đặc biệt, nhưng chiến công bất tử của họ sẽ không bao giờ bị lãng quên.
Hôm 22 tháng 2, công tố viên Tòa án Hình sự Quốc tế ICC Karim Khan đã đưa ra những phát biểu lên án mạnh mẽ các hành vi sai trái trong cuộc họp những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng trong cuộc chiến của Nga tại Ukraine. Cuộc họp do ICC và Liên Hợp Quốc tổ chức có sự tham gia của phu nhân Tổng thống Ukraine bà Olena Zelenska. Ông Khan tuyên bố, trách nhiệm chung của chúng tôi là đảm bảo luật pháp luôn ở vị trí hàng đầu. Chúng ta cần phải hành động ngay cả khi đạn đang bắn và bom đang rơi ở Ukraine. Ông Khan đã lặp lại lời phát biểu của bà Zelenska trước đó. Nhân quyền giống như không khí là không có biên giới. Văn phòng của ông Khan đã và đang điều tra các cáo buộc về tội ác chiến tranh và tội ác chống lại loài người ở Ukraine. Ông nói, từ Kiev đến Kosbaja, từ Kharkiv đến Khartoum, công lý quốc tế sẽ đứng về phía người dân Ukraine. Ông nói thêm, những gì xảy ra ở Bucha là một vụ thảm sát. Chúng tôi đã có những kết luận rõ ràng hơn bao giờ hết và những tội ác chiếu theo quy chế Rome rõ ràng đã xảy ra ở Ukraine. Tôi đã thấy những người phụ nữ, trẻ em và người già phải bỏ chạy sang biên giới Ba Lan. Chính quyền Kiev cũng như một số tổ chức quốc tế đang nỗ lực thu thập các bằng chứng để buộc Nga phải chịu trách nhiệm cho những hành vi đã gây ra ở Ukraine. Phát biểu qua video nhân kỷ niệm lễ tôn vinh người bảo vệ Tổ quốc hôm 23 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết sẽ tiếp tục tập trung nhiều hơn đến việc tăng cường lực lượng hạt nhân của Nga và sẽ bắt đầu triển khai tên lửa đạn đạo Sarmat trong năm nay. Trong bài phát biểu, ông Putin cũng nói rằng Nga sẽ tiếp tục trang bị cho lực lượng vũ trang những thiết bị và vũ khí tiên tiến. Ông Putin đã đưa ra phát biểu này của mình 2 ngày sau khi tuyên bố trước đó rằng Nga sẽ đình chỉ tham gia hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân cùng Mỹ. Ông Putin nói, Nga sẽ tiếp tục chú ý nhiều hơn đến việc củng cố hạt nhân trên đất liền, trên biển và trên không. Ông Putin cho biết, lần đầu tiên tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Sarmat, loại vũ khí có khả năng mang nhiều đầu đạn hạt nhân, sẽ được triển khai trong năm nay. Ông nói thêm, Nga cũng sẽ tiếp tục sản xuất hàng loạt hệ thống tên lửa siêu thanh Kinzhal phóng từ trên không và sẽ bắt đầu triển khai hàng loạt tên lửa siêu thanh Zircon phóng từ biển. Trong khi đó, chia sẻ với Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết những chiếc xe tăng chiến đấu Trango 2 đầu tiên sẽ đến Ukraine vào mùa xuân. Ông Wallace nói Vương quốc Anh có thể cung cấp thêm xe tăng chiến đấu chủ lực cho Kiev, chứ không chỉ mỗi lô hàng 14 chiếc đã cam kết. Tuy nhiên, số lượng bổ sung còn phụ thuộc vào nhu cầu của Ukraine. Người Ukraine sẽ tiếp tục chiến đấu và Vương quốc Anh cùng các đồng minh sẽ không chùn bước. Chúng tôi sẽ cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết cho quân đội Kiev, vị Bộ trưởng nói thêm. Hiện ông Wallace đang đến thăm một doanh trại huấn luyện ở Tây Nam nước Anh. Các binh sĩ Ukraine đang được đào tạo tại đây về cách vận hành xe tăng Trango. Bộ Quốc phòng Anh tuyên bố tốc độ huấn luyện đang được đẩy mạnh và sẽ kéo dài trong vài tuần. London là một trong những đồng minh ủng hộ Ukraine mạnh mẽ nhất trong cuộc chiến chống lại Nga. Ngoài việc hỗ trợ quân sự và nhân đạo, Anh Quốc cũng nhiều lần kêu gọi các đồng minh cung cấp vũ khí hiện đại cho quân đội Kiev. Bất chấp những biến động chính trị trong năm 2022, Thủ tướng Rishi Sunak và những người tiền nhiệm của ông đã luôn đứng về phía Ukraine. Hôm 22 tháng 2, Thủ tướng Litva Igor Dashimon đã lên tiếng cho rằng động thái đình chỉ hiệp ước hạt nhân của Tổng thống Nga Vladimir Putin là mánh khóe để gia tăng áp lực. Trong cuộc phỏng vấn với CNN, bà Simon nói rằng ông Putin thường sử dụng các mánh khóe như vậy để gây áp lực lên các nước khác. Tôi không ngạc nhiên về điều này. Bà Simon đã yêu cầu NATO triển khai thêm các lực lượng quân sự đến sườn phía đông của Liên minh. Theo bà Simon, khối quân sự cần đầu tư nhiều hơn vào hệ thống phòng không nhằm mục đích răn đe Nga. Liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine, bà Simon cũng kêu gọi các đồng minh tiếp tục hỗ trợ cho chính quyền Kiev về mặt quân sự. Bà đặt câu hỏi, làm sao họ có thể đẩy lùi lực lượng Nga mà không có vũ khí hạng nặng trong tay? Nữ thủ tướng của Litva nhấn mạnh tầm quan trọng của việc cung cấp khí tài quân sự cho Ukraine. Các đồng minh đã mất thời gian để tranh luận dẫn đến việc vũ khí chuyển giao đến Ukraine bị chậm trễ. Bà Simon cho rằng hoạt động quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine là một lời cảnh tỉnh và Litva phải vội vàng xem xét lại các chính sách chi tiêu quốc phòng. Hãng thông tấn TASS hôm 22 tháng 2 dẫn lời chuyên gia quan hệ quốc tế Ấn Độ, đồng thời là cựu đại sứ Ấn Độ tại Nga, ông Kanwal Shiban cho rằng Nga sẽ không sớm tham gia lại hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân cùng Mỹ sau khi tuyên bố đình chỉ. Chuyên gia này nói Tổng thống Putin đã nói rằng Nga sẽ không rút lui khỏi hiệp ước cắt giảm hạt nhân mà chỉ đang tạm ngừng tham gia. Nhưng trên thực tế, việc đình chỉ này sẽ kéo dài rất lâu. Mối quan hệ Mỹ-Nga sẽ tiếp tục xấu đi nhanh chóng. Theo ông Shiban, Mỹ đang công khai nói về việc sẽ đánh bại Nga về mặt chiến lược, làm suy yếu lâu dài nước này. Ông nhận định, xung đột Ukraine sẽ biến thành xung đột hạt nhân nếu phương Tây quyết tâm giáng một đòn quân sự vào Nga. Nếu Mỹ tiến hành thử nghiệm hạt nhân, Nga sẽ làm theo. Ông Shiban tin rằng
Cộng đồng quốc tế sẽ lo ngại về việc hiệp ước này bị phá vỡ, cũng như lo ngại cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân sẽ sống dậy và đốc thúc các quốc gia có vũ khí hạt nhân khác gia tăng kho vũ khí của mình, đồng thời có thể khiến một số quốc gia phi hạt nhân chuyển sang sử dụng hạt nhân. Theo ông Siban, Ấn Độ sẽ lo ngại về vấn đề này. Tuy nhiên, New Delhi sẽ không quy trách nhiệm cho bất kỳ quốc gia nào. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ ông Ned Price hôm 22 tháng 2 cho biết Mỹ đã cảnh báo Trung Quốc về việc cung cấp vũ khí cũng như viện trợ các thiết bị gây sát thương khác cho Nga trong xung đột Ukraine, đồng thời đang theo dõi chặt chẽ mối quan hệ ngoại giao và sự hỗ trợ kinh tế của Bắc Kinh dành cho Moscow. Ông Price nói, chúng tôi hiện chưa thấy Trung Quốc cung cấp các thiết bị gây sát thương cho Nga, nhưng chúng tôi không tin rằng họ không nghĩ đến việc này hay không có ý định thảo luận trên bàn đàm phán. Chúng tôi đang theo dõi rất thận trọng việc này. Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ ông Antony Blinken đã bày tỏ lo ngại với nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc, ông Vương Nghị, về việc Bắc Kinh hỗ trợ vật chất cho Nga. Ông Price nói, Trung Quốc đã hỗ trợ Nga theo những cách khác, bao gồm cả việc thúc đẩy việc tuyên truyền của Moscow. Mỹ đã nói rõ với Bắc Kinh rằng việc này sẽ gây ra những hậu quả đối với quan hệ song phương nếu Trung Quốc cố gắng nghiêng chiến trường về phía có lợi cho Nga. Ông nói thêm rằng Mỹ sẽ không ngần ngại trừng phạt các công ty Trung Quốc, đồng thời khẳng định cái giá mà Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đang phải trả về mặt uy tín đang ngay ở trước mắt, bởi Bắc Kinh tự nhận là trung lập nhưng lại viện trợ cho Nga. Cả thế giới đang theo dõi điều này. Chúng tôi đang theo dõi rất chặt chẽ để xác định xem Trung Quốc có thực sự quyết định thực hiện bước đi đó để cung cấp thiết bị gây sát thương cho Nga hay không. Mới đây, người đứng đầu quân đội của đảo Đài Loan, ông Chiu Kuo-chang đã nói rằng lực lượng của hòn đảo này có thể đẩy lùi Trung Quốc vào giai đoạn đầu nếu hai bên xảy ra xung đột quân sự. Cụ thể, ông Chiu đã nói trong một cuộc phỏng vấn rằng Trung Quốc chắc chắn đủ mạnh để triển khai các hoạt động quân sự, nhưng không mạnh đến mức có thể thành công bao vây trong vòng 1 đến 2 tuần. Ông Chiu cũng cho biết hòn đảo này có thể vượt qua bất kỳ cuộc phong tỏa nào của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc nếu được chuẩn bị đầy đủ. Đô đốc Harry Harris, cựu chỉ huy lực lượng Mỹ ở Thái Bình Dương đã nói với Quốc hội Mỹ vào đầu tháng này rằng việc Washington phớt lờ viễn cảnh xung đột xảy ra ở eo biển Đài Loan sẽ mang lại nguy hiểm cho Mỹ. Trong khi đó, phát biểu trong cuộc họp báo ở Bắc Kinh vào 2 ngày trước, Ngoại trưởng Trung Quốc ông Tần Cương đã nói rằng Trung Quốc kêu gọi một số quốc gia ngay lập tức ngừng đổ thêm dầu vào lửa, ngừng đổ lỗi cho Trung Quốc và ngừng hô hào hôm nay là Ukraine, ngày mai là Đài Loan. Trong những ngày gần đây, Trung Quốc đặc biệt nhấn mạnh sự khác biệt giữa Ukraine và Đài Loan, đồng thời bác bỏ cáo buộc của Mỹ rằng Bắc Kinh đang cân nhắc cung cấp vũ khí để hỗ trợ Nga trong xung đột với Ukraine. Trước đó, khi được hỏi tại Hội nghị An ninh Munich liệu Trung Quốc có thể trấn an các bên rằng sẽ không tấn công vào đảo Đài Loan hay không, nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc ông Vương Nghị nói rằng hòa bình nằm trong tay những lực lượng ly khai trên hòn đảo này. Mô tả Đài Loan, ông Vương Nghị nói, Đài Loan chưa bao giờ là một quốc gia và chắc chắn sẽ không bao giờ là một quốc gia. Đó là thực tế của vấn đề đảo Đài Loan. Vào hôm 22 tháng 2 vừa qua, quan chức Trung Quốc, Phó Giám đốc cựu thông tin thuộc Văn phòng Sự vụ Đài Loan, bà Chu Phượng Liên đã thúc giục chính quyền đảo Đài Loan nối lại các hoạt động bình thường của các chuyến bay qua eo biển để phục vụ lợi ích cho đồng bào hai bên. Bà Chu cho biết những người đồng hương của cả hai bờ eo biển cũng như ngành hàng không đều mong muốn nối lại hoàn toàn các chuyến bay trực tiếp qua eo biển Đài Loan sau khi dịch bệnh ở Trung Quốc đang được kiểm soát tốt. Theo Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc, cho đến nay 4 tuyến hành khách đều đã hoạt động trở lại, giúp việc đi lại qua eo biển trở nên thuận tiện hơn cho người dân. Kể từ khi các tuyến hành khách nối lại vào ngày 7 tháng 1, tổng cộng có 62 chuyến khứ hồi đã được vận hành, tạo điều kiện di chuyển an toàn cho 6.715 lượt hành khách. Trước đó, vào đầu tháng này, các nhà chức trách hàng không đại lục đã kêu gọi hòn đảo ưu tiên nối lại các chuyến bay trực tiếp đến 16 điểm đến đại lục, bao gồm cả Quảng Châu của Nam Trung Quốc. Theo bà Chu, cho đến nay vẫn chưa nhận được phản hồi. Bộ trưởng Hải quân Mỹ ông Carlos Del Toro mới đây đã cho biết rằng Hải quân Trung Quốc có thể có lợi thế đáng kể so với đối thủ Mỹ, bởi nước này có hạm đội lớn hơn cũng như năng lực đóng tàu cao hơn. Việc này có thể chứng kiến qua việc Trung Quốc đang triển khai sức mạnh của mình trên khắp các đại dương. Phát biểu tại câu lạc bộ báo chí quốc gia ở thủ đô Washington, ông Toro nói, hiện tại Trung Quốc đang có hạm đội vô cùng lớn và họ đang triển khai hạm đội đó trên toàn cầu. Ông cũng nói thêm rằng Washington cần phải nâng cấp hạm đội của mình. Ông nói, chúng ta cần một hạm đội hải quân lớn hơn, nhiều tàu và hiện đại hơn trong tương lai để đối phó với tình hình hiện nay. Bộ trưởng Hải quân Trung Quốc cho biết Hải quân của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc có thể tăng biên chế lên tới 400 tàu trong những năm tới, trong khi đó hạm đội Mỹ có dưới 300 tàu. Theo kế hoạch điều hướng 2022 của Hải quân Mỹ được công bố vào mùa hè năm ngoái, mục tiêu của Lầu Năm Góc là phải có 350 tàu có người lái vào năm 2045
vẫn còn thiếu rất nhiều so với số lượng hạm đội của Trung Quốc. Tuy nhiên, trước khi đạt được mục tiêu đó, hạm đội của Mỹ dự kiến sẽ giảm do các tàu cũ đã không còn thích hợp đưa vào hoạt động. Nhật Bản đã tiến hành các cuộc tập trận trên biển cùng với Mỹ và Hàn Quốc sau khi Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa vào tuần trước. Thông tin được Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết hôm 22 tháng 2. Theo Bộ Quốc phòng, cuộc tập trận có sự tham gia của tàu tuần dương hạng nặng Atago thuộc lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản cùng với hệ thống chiến đấu Aegis của Mỹ và Hải quân Hàn Quốc. Trong đó, tàu Atago của Nhật Bản được trang bị hệ thống đánh chặn tên lửa Aegis. Các tàu khu trục của ba nước đã tham gia chia sẻ thông tin giả định về tình huống phóng tên lửa đạn đạo và các hoạt động quân sự của những quốc gia khác như Triều Tiên là một ví dụ điển hình. Thời gian qua, Bình Nhưỡng đã nối lại vụ bắn tên lửa khiêu khích vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản để phản đối đợt tập trận chung của Liên minh Mỹ-Nhật-Hàn ở Đông Á. Hôm 18 tháng 2, Triều Tiên đã bắn thử nghiệm một quả tên lửa đạn đạo liên lục địa Hwasong-15. Đây được xem là vũ khí có thể chạm đến bất kỳ đâu trên lãnh thổ Hoa Kỳ. Sau đó, tên lửa này đã rơi vào vùng biển phía Bắc Nhật Bản. Đến ngày 20 tháng 2, Triều Tiên tiếp tục bắn thêm 2 quả tên lửa mới và chúng cũng đã rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản. AP News dẫn nguồn tin từ các quan chức quốc phòng cho biết hôm 22 tháng 2, Philippines đang đàm phán với Mỹ và Australia về hoạt động tuần tra chung ở Biển Đông trong tương lai. Cuộc đàm phán diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc đang ngày càng gia tăng sức ảnh hưởng quân sự ở khu vực. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã gọi điện cho người đồng cấp Philippines Carlito Galvez Jr. để nhắc lại sự ủng hộ và cam kết của Washington trong việc bảo vệ đồng minh lâu đời nhất ở châu Á. Hồi đầu tháng này, lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc đã chiếu tia laser vào một tàu tuần tra của Philippines gần bãi cạn đang tranh chấp giữa hai nước. Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. cũng đã triệu tập đại sứ Trung Quốc để bày tỏ quan ngại về vụ việc. Lữ đoàn trưởng tướng Pat Ryder cho biết trong buổi điện đàm, hai bộ trưởng quốc phòng đã thảo luận về các đề xuất nhằm tăng cường hợp tác chiến lược và tăng cường an ninh chung, đồng thời nối lại các hoạt động hàng hải chung ở Biển Đông. Trong chuyến thăm của ông Austin tới Manila vào đầu tháng 2, các quan chức quốc phòng của hai nước đã đồng ý thực hiện tuần tra chung. Thêm vào đó, tại một buổi họp báo diễn ra hôm 22 tháng 2, ông Carver cùng Bộ trưởng Quốc phòng Australia Richard Marles đã tuyên bố lực lượng của hai nước sẽ tiến hành tuần tra chung ở Biển Đông. Ngoài Hoa Kỳ, Australia là quốc gia thứ hai đã được thỏa thuận quốc phòng với Philippines về các cuộc tập trận chung ở trên vùng biển của nước này. Hiến pháp Philippines nghiêm cấm quân đội nước ngoài đóng quân thường trực và tham chiến trong trường hợp có xung đột quân sự. Trong cuộc gặp với người đồng cấp Indonesia, bà Retno Marsudi vào hôm 22 tháng 2, Ngoại trưởng Trung Quốc ông Tần Cương đã nhấn mạnh rằng chiến tranh lạnh hay các cuộc cạnh tranh quyền lực lớn không nên xuất hiện ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và các thành viên ASEAN không nên bị buộc phải đứng về bên nào. Ông Tần đã đưa ra nhiều bình luận tại cuộc họp báo được tổ chức với bà Retno. Ông bày tỏ rằng các thành viên ASEAN có thể đưa ra những đánh giá và lựa chọn độc lập dựa trên lợi ích của khu vực. Trung Quốc ủng hộ sự độc lập và thống nhất chiến lược của các thành viên ASEAN, cũng như phản đối việc tạo ra nhiều cuộc đối đầu chính trị. Bà Retno cũng cho biết Indonesia cam kết vì hòa bình và thịnh vượng trong khu vực, và ASEAN không nên bị biến thành nơi ủy thác cho bất kỳ cường quốc nào. Bà nhấn mạnh rằng khi Indonesia đảm nhận vai trò chủ tịch luân phiên của khối, nước này sẽ tăng cường hợp tác với Trung Quốc. Vào sáng ngày 22 tháng 2, ông Tần cũng đã đến gặp Tổng thống Indonesia, ông Joko Widodo, tại dinh Tổng thống ở Jakarta. Chuyến đi Indonesia đánh dấu chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của ông Tần kể từ khi ông nhậm chức Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc vào năm nay. Hôm 22 tháng 2, Bộ Ngoại giao Đức tuyên bố 2 nhân viên của Đại sứ quán Iran là những nhân vật không được hoan nghênh ở Đức và ra lệnh họ phải rời khỏi nước này ngay lập tức. Động thái này của Berlin là để phản đối việc Iran kết án tử hình một công dân Đức gốc Iran. Thủ tướng Olaf Scholz kịch liệt chỉ trích bản án tử hình mà chính quyền Tehran tuyên cho Rasid Rahman. Ông Scholz tuyên bố đây là điều không thể chấp nhận được và yêu cầu Iran đảo ngược phán quyết. Trên Twitter, ông Scholz viết Iran đang chống lại chính người dân của mình và coi thường nhân quyền. Trước đó, Đức cũng đã triệu tập đại biện lâm thời của Iran để lên án vấn đề này. Một nhóm biểu tình khoảng 20 người đã tập trung phản đối phán quyết bên ngoài tòa nhà thủ tướng ở thủ đô Berlin. Chính phủ đã trục xuất 2 nhà ngoại giao Iran là một bước đi rất tốt, nhưng còn nhiều việc phải làm hơn nữa. Vào tháng 10 năm 2010, 2 phóng viên của tuần báo Bild am Sonntag của Đức đã bị bắt ở Iran khi đang phỏng vấn con trai của một phụ nữ bị kết án tử hình vì tội ngoại tình.
Ngày 22 tháng 2, Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif đã yêu cầu các bộ trưởng và quan chức từ bỏ những chiếc xe hơi sang trọng, chỉ đi máy bay hạng phổ thông cũng như giảm tiền lương để siết chặt chi tiêu của chính phủ. Đây được xem là nỗ lực thắt lưng buộc bụng của Pakistan nhằm tiết kiệm hàng trăm triệu đô la Mỹ mỗi năm. Chính quyền Islamabad đang đối mặt với cuộc khủng hoảng cán cân thanh toán. Hiện nước này đã đạt được thỏa thuận với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF để nhận được gói viện trợ 1 tỷ đô la, vốn đã bị chậm trễ từ năm ngoái do các vấn đề chính sách. Dự trữ ngoại tệ của Pakistan đã sụt giảm đến mức chỉ còn đủ nhập khẩu trong 3 tuần. Do đó, chính phủ nước này tuyên bố giảm chi tiêu để ngăn chặn suy thoái kinh tế. Tổng thống Sharif phát biểu, những biện pháp thắt lưng buộc bụng này sẽ giúp đất nước tiết kiệm được 766 triệu đô la Mỹ mỗi năm. Ông Sharif cho biết, tất cả các bộ liên bang và văn phòng chính phủ đã được chỉ đạo phải cắt giảm được 15% chi tiêu thông qua các biện pháp như giảm lương, từ bỏ đi lại bằng xe hơi hạng sang và chỉ công du nước ngoài với vé hạng phổ thông. Thưa quý vị, còn chưa đầy 3 tháng nữa là đến lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam, nhiều nơi ở nước Anh đang thực hiện chiến dịch tuyển thêm người rung chuông tại các nhà thờ trong khi buổi lễ diễn ra. Chiến dịch được mang tên Ring for the King là để khuyến khích người dân tham gia vào lễ đăng quang diễn ra ngày 6 tháng 5 năm nay. Đài BBC đã có buổi trò chuyện với một nhóm người rung chuông có kinh nghiệm khi họ đang tập luyện ở thành phố Ipswich, đông nam nước Anh. Chúng tôi muốn đảm bảo là mọi người ở nhà thờ đều có thể đánh chuông. Nhóm rung chuông của chúng tôi ở đây có cả những người đã tham gia đánh chuông vào đại lễ Bạch Kim của cố nữ hoàng Elizabeth đệ nhị. Một người rung chuông có kinh nghiệm, James Van Heres, 61 tuổi, cho biết ông muốn tham gia vì có chung niềm đam mê với thiên nhiên và môi trường với vua Charles. Nhà trị liệu Fiona Smith, 55 tuổi, hào hứng chia sẻ rằng bà rất phấn khích trước viễn cảnh tiếng chuông vang lên. Đây là cơ hội chỉ có một lần trong đời. Người trẻ nhất trong nhóm là Freya, 17 tuổi. Cô Freya nói rằng những người trẻ tuổi nên tham gia rung chuông vì điều đó thực sự thú vị. Theo số liệu từ Hội đồng Trung ương của những người rung chuông nhà thờ, lễ đăng quang dự kiến sẽ có từ 30 đến 40.000 người rung chuông trên khắp Vương quốc Anh. Sáng ngày 22 tháng 2 vừa qua, nhiều tín hữu Mexico trên đường đi làm đã được tham dự thánh lễ cho của đảo Công giáo một cách rất đặc biệt khi vị linh mục cử hành nghi thức sức cho lên đầu ngay trước trạm tàu điện ngầm. Tại ga tàu điện ngầm Insurgentes, thủ đô Mexico City, người dân đã xếp thành những hàng dài chờ được vị linh mục cử hành nghi thức sức cho lên đầu và chúc lành cho họ. Nhiều tín hữu trẻ đang làm việc tại thành phố, trong đó có Vianez Monia, chia sẻ rằng cô không có đủ thời gian để kịp tham dự thánh lễ tại nhà thờ rồi trở về chuẩn bị đi làm. Điều này thật tuyệt và cũng thật ý nghĩa bởi vì nhiều người lao động sẽ không kịp đến chỗ làm nếu tham dự thánh lễ buổi sáng, trong khi giờ tan ca lại khá trễ và quãng đường di chuyển khá xa. Nhưng thật may mắn chúng tôi đã được sức cho trong ngày khởi đầu mùa chay. Cách gọi lễ cho xuất phát từ nghi thức linh mục đánh dấu thánh giá bằng bột tro lên đầu của các tín hữu, nhắc nhớ về sự khiêm nhường, ăn năn và chuẩn bị tâm hồn bước vào mùa chay thánh. Mexico là quốc gia có cộng đồng theo đạo Công giáo lớn thứ 2 thế giới sau Brazil. Tiền đạo ngôi sao Cristiano Ronaldo cùng các thành viên câu lạc bộ Al Nassr đã tham gia vào một lễ hội truyền thống khi người dân Ả Rập Xê Út tưng bừng kỷ niệm ngày Quốc khánh. Cristiano Ronaldo, chủ nhân của 5 quả bóng vàng châu Âu, đã đăng tải một video lên mạng xã hội. Chất sút người Bồ Đào Nha mặc bộ trang phục truyền thống Ả Rập, tay cầm kiếm, tham dự một buổi tiệc cùng các thành viên cấp cao của Liên đoàn bóng đá Ả Rập Xê Út và đồng đội tại câu lạc bộ Al Nassr. Ngày Quốc khánh đầu tiên 22 tháng 2 là ngày kỷ niệm Imam Mohammed bin Saud thành lập nhà nước Ả Rập Xê Út đầu tiên và triều đại Saud năm 1927. Năm ngoái, vua Salman bin Abdulaziz đã tuyên bố đây là ngày lễ cấp quốc gia và được cử hành long trọng. Từ ngày 22 tháng 2, các sự kiện văn hóa nghệ thuật được tổ chức trên khắp vương quốc. Cristiano Ronaldo đang hòa nhập với cuộc sống mới ở Trung Đông. Siêu sao người Bồ Đào Nha gia nhập Al Nassr trong kỳ chuyển nhượng mùa đông sau khi kết thúc hợp đồng với Manchester United. Tại đội bóng mới, cựu cầu thủ Real Madrid đã ghi 5 bàn sau 4 trận đấu, giúp Al Nassr giữ vững ngôi đầu giải Saudi Pro League. Tay vợt nam số 1 thế giới Novak Djokovic hy vọng anh sẽ có những kết quả tích cực về lịch trình thi đấu mùa giải năm nay.
Tay vợt người Serbia cùng đội ngũ đang xin các giấy phép miễn trừ vaccine COVID-19 để được tham dự các giải đấu ở Mỹ, trong đó có 2 giải Master 1000 là Indian Wells và Miami, cùng với Grand Slam Mỹ mở rộng. Novak Djokovic đã có buổi trả lời phỏng vấn tại quê nhà Belgrade, Serbia. Anh cũng chia sẻ kế hoạch trở lại ở giải ATP 500 Dubai vào tuần tới, sau khi đã vô địch Úc mở rộng hồi cuối tháng Giêng, qua đó thiết lập cột mốc đoạt 22 danh hiệu Grand Slam. Kế hoạch của tôi sau giải ở Dubai phụ thuộc vào cơ hội thi đấu ở Mỹ. Tôi đang chờ câu trả lời và chúng ta sẽ sớm có kết quả. Mọi thứ đang trong quá trình xử lý. Tôi biết ơn người hâm mộ ở Indian Wells và Miami đã luôn ủng hộ tôi. Họ muốn tôi thi đấu tại đó và bản thân tôi cũng vậy. Tôi rất mong sẽ thu về kết quả tích cực. Novak Djokovic đã từ chối tiêm vaccine phòng COVID-19 ngay từ đầu, điều từng khiến anh không thể tham dự 2 kỳ Grand Slam ở Úc và Mỹ mùa giải năm ngoái. Yêu cầu hộ chiếu vaccine của Mỹ đối với người nước ngoài đến bằng đường hàng không dự kiến sẽ tiếp tục có hiệu lực trong thời gian diễn ra các giải Indian Wells và Miami vào tháng 3. Tôi đang làm tất cả những gì trong khả năng để có thể tham dự các tour đấu ở Bắc Mỹ. Giải Mỹ mở rộng vẫn còn rất xa, nhưng tôi hy vọng có thể trở lại đó vào cuối năm nay. Tất nhiên, vì đó là một trong 4 giải Grand Slam mà tôi rất nhớ sự ủng hộ của người dân New York. Tháng trước, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết sẽ dỡ bỏ tuyên bố khẩn cấp COVID-19 vào ngày 11 tháng 5 tới. Djokovic vẫn đang có tên trong danh sách thi đấu Indian Wells. Hiện anh cùng đội ngũ đang nộp những giấy phép để xin lệnh miễn trừ. Cuối chương trình hôm nay sẽ là những thông tin về tuần lễ thời trang Milan ở Ý. Vừa qua thì tuần lễ thời trang Milan đã chính thức bắt đầu với hàng loạt bộ sưu tập đến từ các thương hiệu hàng đầu thế giới. Mở đầu là bộ sưu tập thu đông của nhà mốt Fendi đến từ Italy. Tuần lễ thời trang Milan thường bắt đầu sau các sự kiện ở New York và London. Lần này các nhà thiết kế sẽ trình làng những mẫu thời trang xu hướng cho mùa thu đông 2023-2024. Nhà thiết kế Kim Jones của Fendi đã sáng tạo những chiếc váy xếp ly có phần đuôi cá kết hợp với quần tây. Trong khi đó, những chiếc áo dài tay hở vai sẽ đi cùng với áo gilet. Kim Jones chia sẻ, anh được truyền cảm hứng từ nhà thiết kế trang sức Danfila Delechet Fendi lừng danh thế giới, thông qua những món trang sức mà cô đeo trên người. Trước đó, Kim Jones đã có cơ hội làm việc với các thành viên trong gia đình của Danfila Delechet Fendi. Bảng màu trong bộ sưu tập của Jones chủ yếu là xanh nhạt, xám, kem, nâu và đen. Anh cũng tô điểm thêm mảng màu sáng với những chiếc váy màu hồng và cam. Tuần lễ thời trang Milan sẽ tổ chức hơn 50 buổi trình diễn catwalk đến từ các thương hiệu cao cấp Giorgio Armani, Prada, Gucci và Dolce & Gabbana trong vài ngày tới. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.